Hello mọi người, mình là Phúc Akan TV nha. Hôm nay mình sẽ cho lò trai ăn khoai lang chiên lắc phô mai nha. Làm mẹ mình làm nha. Thơm lắm. Chồng, chưa chồng. Xui rồi, làm cái điều này mày ơi. Đúng không? Xua Vì cuối giờ đi. hả? Con hai à? Ây trời ơi. Mấy con thấy không? Điều ngọt à? Phải mọi người đi. Ngồi phải nhân lại. Xin. Chỉ xê cái điểm nào rồi. Phô mai tổng thêm khoai ngon nha mọi người. Châu. Ăn xong rồi rác nữa. Đúng rồi, ăn xong rồi ăn à. Lúc là thắng là số à? Lên. Anh đi lắm mà. Em lúc ra cái bát là đừng. Em số à? Xin được mọi người. Con. Mấy lần lấy ra. Cái gì mi? Ăn cái lấy mà. Ăn hai mảnh bằng lần. Đây này đừng ta. Mình được một miếng rồi. Mình này là ôi mình được một miếng rồi. Su Nha mọi người, khả năng là mình có là được thêm miếng rồi. Mẹ tay mẹ không? Tay mẹ. ngon mọi người, giờ ngon nha. Đứng đây mẹ đến mẹ à? Quên nào. Rồi. Tuyệt vời. Ô yeah, mềm mình bát sâu. Mình bỏ ra mà lớn. Đấy là chưa? Nhìn nhiều lại đây rồi. Mình được mấy năm luôn. Đấy không? Không, nhớ vậy. Chơi có chơi có mấy con ăn. Mà xin bánh này nè. Ủa chứ tôi bánh mà sao tôi chưa có bánh nào đấy. Ngon quá. Tuyệt vời. Ngon. Mình bán nữa rồi. Còn ăn Đấy không rồi. một mấy rồi. Không. Xua. Không nhìn. Đa bát này. Không nhìn nhá mày. Sao mình cùng hay giỏi nhỉ mọi người? Hôm nay mình hết cơ đấy nè. Đấy chưa? Đây là Bắt chân mẹ trở lại. không có đúng không đúng. Sao sỏi nhở? Đấy chưa? Ăn đấy mà. Mình chấm một miếng phô mai này. Đấy mọi người ơi, đừng nhớ. Nhiều à. Mết như là mày làm được một phát có được một phát. Từ này rồi.
Rồi. Mọi người ơi, mình lần nữa Quê. nó quên mình ngon cả tiêu chứ Lần chưa? còn mình ngon thì ăn keo ơn mẹ luôn quá sao vậy thì cái món ăn này là ăn Mình mẹ lại đâu rồi lúc. Ừ. còn Mình lại được rồi. hãy được ăn đi nha đi đó Đấy đúng rồi. À đúng rồi. Mày ơi, có sẽ ăn cơ hai mảnh của quả cá luôn này. Đúng rồi. Tù mà sao từ nè Ngon quá. mình nhìn bà con này mình nhìn bà đến mẹ không đi ở đấy nha Không. Anh nào lại mất cái lực mày tức tức chứ quê Đơn rồi. Đi xuống rồi. mình ăn bánh mình lên để ra họ mình ăn nhiều nhất cho mọi người Được mình nha. Đơn nha. Đúng rồi. Xuống rồi. Ba đi ăn mọi người ơi mình đi ăn được nhanh đừng bỏ bông bùng cái này anh mình được thắng thế nhưng rồi không đòn này Chị ăn thì vâng, màu bánh như vậy. Đây là su xe. Đấy là mẹ. Cho chú ăn luôn. Ít đĩa đĩa cho tôi hết. Trong điện là còn Nặng 5 lắm miếng rồi mọi người ơi. Video sắp kết thúc rồi. Có lẽ giải được nào. Lâu lắm rồi nha. Lâu lắm rồi nha. Đừng cắn mắng. Mấy điều. Cắn mắng từ nhà. Rồi, như vậy. Rồi, lên. Đúng rồi. Còn ăn nhiều nhất. Tôi ăn có được. Ôi còn kết thúc luôn nha. Đừng cho Dư ăn này, đừng cho ai ăn. Quê. Ôi yeah, cuối cùng một miếng cuối cùng là của mẹ nhé. Nhưng mà ăn nhiều hơn. Đây còn nhiều hơn. Còn ăn nhiều nhất. Khoe thành quả đi. Mình như này mình ăn tuần này là được 4 hay 5 bánh thì là 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Và kết thúc game là anh Phúc lúc nào cũng được nhiều lúc nào mọi người. Anh Phúc rất là giỏi luôn, được 14 lần nha. Và người chiến thắng thứ hai đó là mẹ nha. Còn là người cuối cùng là em ăn. Em ăn thì được có bao nhiêu miếng không nhỉ? Mà hết Kết thúc video nha. ba miếng. Và game sau